lên cha và con và thánh thần. Amen. Chúa ở cùng anh chị em. Amen. Khi được nhận phần đây, chúng ta cùng dâng lễ nguyện cho Đức Tân Hôn, anh Giuse Nguyễn Quang Hoàng và chị Anna chị Thanh Quang sẽ cam kết trước bàn thờ Chúa để trở thành vợ thành chồng. Xin Chúa luôn luôn đồng hành để chị bước đi cho anh sáng đức tin, không cánh nhận được ơn Chúa và sự phúc lành của Chúa trên hành trình đời sống hôn nhân gia đình của mình. Với tất cả những tâm tình đó, chúng ta sẽ lên Thiên Chúa tri ân ca tạ để xin Chúa tiếp tục ban ơn lớn lại trên đôi tân hôn ngày hôm nay và mãi mãi. Vì danh Thiên Chúa em mà
gì Thiên Chúa kết hợp loài người không được phân ly. Nào ta chúc cùng Chúa. Xin Chúa ban phúc lành cho những chiếc nhẫn cưới này mà anh chị sắp trao cho nhau làm dấu chỉ tình yêu và lòng chung thủy. Em hai hai trên hai khoai, xin em nhận chiếc nhẫn này là dấu chỉ tình yêu và lòng chung thủy của anh. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Anh Dương Xe Nguyễn Văn Hòa, xin anh nhận chiếc nhẫn này là dấu chỉ tình yêu và lòng chung thủy của em. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Mời cùng đoàn cùng đứng, chúng ta cầu nguyện cho đời. Anh chị em thân mến, nhớ tới hồng ân đặc biệt của ân sủng và tình thương mà Thiên Chúa đã đoái thương kiện toàn và thánh hóa vô tình của anh chị em chúng ta đây là anh Giuse Hòa và chị Anna Hoa, chúng ta hãy ký thác anh chị em này cho Chúa. Xin cho tín hữu Chúa đây là anh chị vừa liên kết với nhau cách thánh thiện qua bí tích hôn phối, được mạnh khỏe và được cứu độ muôn đời. Chúng ta cùng cầu xin Chúa. Xin Chúa nhận lời chúng con. Xin Chúa ban phúc lành cho giao ước của anh chị. Như xưa Ngài đã sẵn sàng thánh hóa tiệc cưới tại Cana. Oh.
chị em cái hộp để đi lễ của tôi cũng là của anh chị em của Thiên Chúa là Cha toàn tăng chấp nhận. Chúng con cầu xin nhờ Kitô Chúa chúng con. Amen. Chúa cùng anh chị em. Và cùng cha. Nâng tâm hướng lên. Chúng con đang hướng về Chúa. Cảm ơn Chúa là Thiên Chúa chúng ta. Ơn là chính ta. Chúa là Cha, Chúa Thánh là Thiên Chúa toàn năng hằng hiệu. Chúng con tạ ơn Chúa mọi nơi mọi lúc. Thật là chính đáng phải đạo và đem lại ơn cứu độ cho chúng con. Trong Đức Kitô Chúa đã ký kết giao ước mới với dân Chúa, để dân mà Chúa cứu chuộc nhờ mầu nhiệm chết và sống lại của Người sẽ được chung phần thần tính với Người và đồng thừa hưởng vinh quang của Người trên trời. Qua hôn nhân của người nam và người nữ, Chúa cho thấy Đức Kitô vì lòng từ ái vô biên đang quảng đại ban ơn xuống để điều mà bí tích đang thực hiện sẽ nhắc nhở chúng con chương trình vì diệu của tình yêu Chúa. Vì thế cùng với các thiên thần và các thánh, chúng con ca ngợi Chúa và công ngừng tung hô rằng: Yeah.
Rồi, anh đứng ra ngoài cho em. Anh đứng ngoài đi. Rồi. Rồi, vậy. Ê, thanh niên kia quay đấy. Rồi, vậy thế nha, cả nhà, cái này là cái này, cái lưỡi nha, đây. Rồi, vậy thế nha, cái lưỡi này. Rồi, bây giờ. Cô nhà trai để xin dâu, thủ tục cô nhà gái để nhận dâu, cũng như là cảm ơn phái đoàn hỏi nhà trai và thủ tục bà Yến tổ đường của chủ tịch văn hóa cô dâu Thanh Hoa. Thì lúc này những thủ tục của hai bên gia đình cũng như là những gì linh thiêng đã được bộc lộ trong buổi sáng hôm nay, và một tràng pháo tay để chúc mừng chủ tịch cô dâu đã thuộc về nhau trong buổi sáng hôm nay được không ạ? Dạ vâng. Và để tiếp tục chương trình của phái đoàn hỏi nhà gái thì lúc này xin được kính mong kính mời những vị đại biểu đại diện của phái đoàn hỏi nhà gái sẽ mời những bà nội cũng như bà ngoại cũng như là tổ chức thì về với nhà chồng, và một phần tràng pháo tay để chúc mừng cho những vị đại biểu đại diện của phái đoàn hỏi nhà gái sẽ mời bà nội bà ngoại cũng như là những cô dì chú bác anh chị em trong gia đình để bao món quà đến với cô dâu ạ. Tất cả mọi xin kính mời vị đại biểu đại diện gia đình hỏi nhà gái. Mời bà thì bà lên. Bà nội nhà mẫu lắm. Đây là mẹ cháu là ta đón hai cháu. Bà cứ ngồi đi nhá. Ngồi đi. Bà cứ ngồi ghế đi nã. Bao giờ nó gọi thì đi. Ghế đâu? Ngồi yên thôi. Xong rồi bắt kiến. Trường
Thank you.
Đồng bên trên đã tác hợp ngày vui hạnh phúc, đặc biệt là lễ cưới tại nhà thờ. Và thưa toàn thể quý vị, và ngày hôm nay đôi bạn trẻ rất là vui mừng phấn khởi được đón chào sự hiện diện của toàn thể quý vị trở về đây chung vui với gia đình nhà trai, đặc biệt là chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ. Và trước khi về với gia đình nhà trai ngày hôm nay thì chú rể Văn Hòa cũng đã có những dòng tin nhắn với MC rằng trong ngày vui hạnh phúc trăm năm ngày hôm nay thì chú rể Văn Hòa muốn thì tặng cho cô dâu một nụ hôn thật là tuyệt vời, rất là nồng cháy. Và quý vị có muốn chứng kiến khoảnh khắc yêu thương của đôi bạn trẻ ngày hôm nay không ạ? Vâng, quý vị có muốn không ạ? Vâng, và để muốn khẳng định điều đó thì chúng tôi xin được hỏi chú rể Văn Hòa rằng trong ngày vui hạnh phúc trăm năm của hai em ngày hôm nay thì em có muốn dành tặng cho người vợ thân yêu của mình một nụ hôn rất là tuyệt vời, nồng cháy trong ngày vui hạnh phúc được không? Không. Vâng, rất là tự tin mà rất là sẵn sàng để trao tặng cho người vợ thân yêu của mình một nụ hôn. Và xin mời được phỏng vấn nóng cô dâu Thanh Hoa rằng em có muốn đón nhận những tình cảm, những nụ hoa, nụ hôn nồng cháy của người chồng thân yêu của mình không? Xin được trân trọng kính mời cô dâu. Rồi, vâng, rất là tuyệt vời. Đôi bạn trẻ đang rất là tự tin và rất là sẵn sàng để trao cho nhau chiếc nhẫn, trao cho nhau một nụ hôn trao duyên. Và quý vị ơi, quý vị cùng hướng về trung tâm sân khấu để được chứng kiến khoảnh khắc lên ngôi của tình yêu. Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể hãy hướng về nhau đi ạ. Vâng, xin mời cô dâu và chú rể. Xin mời chú rể sẽ đặt tay vào vòng eo của cô dâu. Vâng, xin mời chú rể đặt vòng tay vào vòng eo của cô dâu và xin mời cô dâu sẽ đặt tay vào bờ vai vững chắc của chú rể. Vâng, và thưa toàn thể quý vị có thể đếm ngược thời gian với MC được không ạ? Vâng, và khi cô dâu và chú rể thực hiện nụ hôn trao duyên thì những tràng pháo tay của toàn thể của quý vị kéo dài càng lâu thì nụ hôn của đôi bạn trẻ sẽ càng đậm sâu, sẽ càng tuyệt vời. Và chúng ta cùng đếm ngược thời gian ạ. 3, 2, 1, bắt đầu. Một tràng pháo tay của toàn thể quý vị cùng vang lên để chúc mừng quý vị ơi. Dạ vâng, rất là tuyệt vời. Xin được trân trọng cảm ơn những tình cảm của cô dâu và chú rể đã tạo nên một khoảnh khắc đặc biệt và ấn tượng nhất trong buổi lễ thành hôn ngày hôm nay. Và thưa toàn thể quý vị, để chúc mừng hạnh phúc cho cô dâu và chú rể thì những người làm chương trình chúng tôi đã chuẩn bị đó là những tháp bánh, những tập bánh gato và những ly rượu của tình yêu. Và xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ tiến lại với những tập bánh gato để cùng nhau chê ngọt sẻ bùi trong ngày vui hạnh phúc trăm năm ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể. Xin mời cô dâu và chú rể sẽ cùng nhau tay trong tay cắt những lát bánh của tình yêu. Xin được trân trọng kính mời. Và xin được trân trọng kính mời hai em sẽ cùng nhau tay trong tay cắt những lát bánh đầu tiên ở tầm bánh dưới cùng. Xin được trân trọng kính mời. Thưa toàn thể quý vị thân mến, tầng bánh đầu tiên được mang dòng chữ trăm năm hạnh phúc. Nó thể hiện trong một nền tảng vô cùng vững chắc mà tình yêu của đôi bạn trẻ đã dày công vun đắp. Và cho đến ngày hôm nay, tình yêu đó đã thực sự nở hoa, thực sự tỏa sáng và thực sự chín mùi. Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ cùng nhau tiếp tục tay trong tay cắt những lát bánh ở tầng bánh thứ hai. Xin được trân trọng kính mời. Và thưa toàn thể quý vị thân mến, tầng bánh thứ hai được mang tên của cô dâu chú rể Văn Hòa và Thanh Hoa. Nó thể hiện trong một ngôi nhà hạnh phúc mà ở đó sẽ sớm có những đứa con sinh sôi nảy nở và sớm có những tiếng cười của trẻ thơ. Và xin mời cô dâu và chú rể tiếp tục cắt những lát bánh ở tầng bánh trên cùng được mang dòng chữ lễ thành hôn. Nó thể hiện trong một đại lễ thành hôn ngày hôm nay thật long trọng, thật hoành tráng, mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ. Và sự hiện diện của toàn thể quý vị đã có mặt tại nơi đây để cùng chung tay vun đắp hạnh phúc lứa đời cho đôi bạn trẻ. Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể.
Và khoảnh khắc ở đây, ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ tiến lại với thác băng đăng để cùng nhau rót tràn thác nước rượu của tình yêu. Xin được trân trọng kính mời. Xin mời chú rể Văn Hòa sẽ dùng đôi tay khỏe mạnh của mình để khui trên sân banh đầu tiên. Xin được trân trọng kính mời. Đây à. Vâng, quý vị đang được chứng kiến chú rể Văn Hòa đang dùng đôi tay khéo léo và khỏe mạnh của mình để khui chai sâm banh đầu tiên trong ngày vui hạnh phúc trong năm hôm nay. Đó rất là tuyệt vời, chú rể đang lắc thật mạnh. Xin mời cô dâu và chú rể sẽ cùng nhau tay trong tay để rót tràn thăm ly rượu của tình yêu ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Và thưa toàn thể quý vị thân mến, màu rượu là màu hồng, đó là màu máu của trái tim, và rượu thể hiện sự nồng cháy trong ái ân, thể hiện sự khát khao trong tình yêu cháy bỏng của đôi bạn trẻ Văn Hòa và Thanh Hoa. Và đến ngày hôm nay, tình yêu đó sẽ luôn chảy mãi không ngừng. Xin được chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ. Xin mời chú rể Văn Hòa tiếp tục khu chai sâm banh tiếp theo. Xin được trân trọng kính mời. Thưa toàn thể quý vị thân mến, anh sẽ là dòng sông để em là biển rộng, và anh sẽ là gió lồng để em là mây bay, và anh sẽ là nắng mai để em bước vào đời. Và cho đến ngày hôm nay, chúng ta có thể khẳng định rằng chú rể Văn Hòa và cô dâu Thanh Hoa đã trở về thành vợ thành chồng của nhau. Và trong ngày vui hạnh phúc trong năm ngày hôm nay, sự hiện diện của toàn thể quý vị đó là niềm vui, niềm vinh dự của đôi bạn trẻ. Vâng, đến chai sâm banh thứ hai thì chú rể Văn Hòa cũng đã rất chuyên nghiệp rồi. Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể tiếp tục rót tràn thăm ly rượu của tình yêu. Xin được trân trọng kính mời. Và cô dâu và chú rể sẽ gắn lại một phần rượu ở trong chai để chúng ta cùng rót ra những ly rượu để chúng ta kính dâng lên những đấng sinh thành. Xin được trân trọng kính mời. Đó là bước phá của hành trình. Và giây phút ở đây, ban tổ chức chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời, đó là sự hiện diện của hai vị trưởng đoàn đại biểu đại diện cho đôi bên gia đình, và cũng như sự hiện diện của bố mẹ chú rể sẽ trở về với trung tâm sân khấu để đón nhận những ly rượu hiếu và ly rượu tình của đôi bạn trẻ. Xin được trân trọng kính mời. Xin mời cô dâu và chú rể sẽ dâng những ly rượu đến hai vị trưởng đoàn và bố mẹ. Xin được trân trọng kính mời. Xin mời chú rể sẽ dâng hai ly rượu lên cho hai vị trưởng đoàn, và xin mời cô dâu cũng sẽ dâng những ly rượu của hai ly rượu tình yêu dành cho bố mẹ thân sinh ra chú rể Văn Hòa ngày hôm nay. Xin mời cô dâu và chú rể sẽ tiến vào trung tâm khán phòng cưới để chuẩn bị đến với ly rượu ra vôi trong buổi lễ thành hôn ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Và thưa toàn thể quý vị, giờ đây đó là sự hiện diện của hai vị trưởng đoàn đại biểu đại diện cho đôi bên gia đình, và cũng như bố mẹ thân sinh ra chú rể Văn Hòa. Và xin mời hai vị trưởng đoàn cũng như bố mẹ và hai em sẽ cùng nâng ly để chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ. Xin được trân trọng kính mời cô dâu và chú rể, hai em sẽ ngoắc tay nhau để đến với ly rượu ra vôi. Xin được trân trọng kính mời. Và xin mời toàn thể quý vị, chúng ta cùng lân ly, cùng cùng ly để chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ. Vâng, chúng ta cùng vang lên những tràng pháo tay để chúc mừng hai họ hai bên gia đình quý vị ơi. Vâng, 1, 2, 3, lân ly để chúc mừng hạnh phúc ạ. Vâng, rất là tuyệt vời. Ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng cảm ơn những tình cảm của hai vị trưởng đoàn cũng như bố mẹ
Và ban tổ chức chúng tôi cũng xin được trân trọng kính mời hai vị trưởng đoàn sẽ trở về với những hàng bàn hàng ghế tiếp tục xây nước xây chầu. Xin được kính mời ạ. Và thưa toàn thể quý vị, trong ngày vui hạnh phúc trăm năm ngày hôm nay thì những bậc làm cha làm mẹ đang rất là vui mừng phấn khởi. Và trong ngày vui hạnh phúc trăm năm của cô dâu và chú rể ngày hôm nay thì bố mẹ đã có chuẩn bị những món quà rất là ý nghĩa để trao tặng cho hai con của mình. Xin được trân trọng kính mời bố mẹ sẽ có những món quà, những kỷ vật thiêng liêng để trao tặng cho con dâu và cũng như chú rể trong ngày vui hạnh phúc trăm năm ngày hôm nay ạ. Dạ vâng, thưa quý vị, đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Một đời tần tảo mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả thân gầy cha che chở đời con. Và trong ngày vui hạnh phúc trăm năm ngày hôm nay thì cô dâu và chú rể đang rất vui mừng phấn khởi và xúc động đón nhận được rất nhiều tình cảm của toàn thể quý vị, đặc biệt là những món quà, những kỷ vật thiêng liêng mà bố mẹ trao tặng cho cô dâu và chú rể ngày hôm nay. Và thay mặt cơ bạn trẻ xin được trân trọng cảm ơn những tình cảm của bố mẹ và xin được chúc cho bố mẹ luôn giúp sức khỏe. Chứng con tim anh hứa đi, anh hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biển khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho này còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khó gieo nghèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Chúng ta đã yêu nhau nồng nàn, nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi, anh hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biển khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho này còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khó gieo nghèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà.
nhưng lấy gì để minh chứng con tim? Anh hứa đi, anh hứa với em một lời, dù chỉ một lời để em vững lòng hơn. Em chớ lo chi, trái tim anh luôn một lòng, không bao giờ lại đôi trắng thay đen. Anh hứa với em sẽ yêu em trọn đời, trọn một đời mình bên nhau mãi không rời. Ôi bao lời đầu môi vẫn luôn thường gian dối, có ai mà tin hết những câu hẹn câu hò. Anh xin thề cùng non ngàn cùng biển khơi, không bao giờ gian dối lọc lừa em ơi. Hai chúng ta dẫu cho này còn nghèo, em chẳng sợ điều gian khó rêu nèo. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Anh ước mong sao chúng ta luôn thuận hòa, dù đời nghèo mà tình yêu mãi mặn mà. Đây là nhịp cầu tre nối liền hai thôn dẫm nắng
cạn cội từ lâu, cho anh sống lại tuổi thơ ban đầu đã mất từ lâu. Anh vui nhiều không khi mặt trời lên trên khóm tre, con chim xinh xinh nó truyền cánh mê xuống đâu sau hè uống giọt nắng. Em thương nhiều không, lưng ngoài đã còng vì thời gian, quê hương đời đời câu hát một lời, anh vui sống lại như máu về đi. Em thương nhiều không, lưng ngoài đã còng vì thời gian, quê hương đời đời câu hát một lời, anh vui sống lại như máu về đi. Thuyền em đi trên sông trăng sáng, cưới nhau về ta rước hội vui. Trên sông dài thuyền hoa răng, bao cô nàng mỉm cười xinh xắn. Thuyền em chơi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa, với áo màu xanh ngát hồn ta, thuyền em trôi vào đêm vu. Quan quan hơi hò quan, tiếng hát em vang cả dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bên nơi, bên yên lành xuôi mái chèo bơi, bên thanh bình ta sống thành thơ. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn, đôi môi hồng miệng cười tươi tắn. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi, bằng lòng đi em về với quê anh, một cù lao xanh một dòng sông xanh, một vườn cây xanh hoa trái đưa hương. Thuyền nai qua sông dòng hò mênh mông, bằng lòng đi em anh đón qua cầu, mùa mưa cầu che dấu khó đưa dâu. Bằng lòng đi em dưới mái tranh nghèo, về đây người quê chỉ có tâm lòng, có chiếc xuồng ba lá để yêu em. Dòng sông nước chảy liêu diêu, anh thấy em nhỏ xíu anh thương. Ôi những đêm ngắm sông, nhớ em buồn muốn khóc, mình anh ca điệu đi qua cầu. Bằng lòng đi em về với quê anh, một khu lao xanh một dòng sông xanh, bằng lòng anh xin thưa má thưa ba, mình ngồi bên nhau chuyện trò đêm thâu,
mình ngồi bên nhau nghe tiếng chuông chùa, lặng nghe dòng sông câu hát xa đưa. Mình ngồi bên nhau dưới ánh sao mờ, lặng nghe dòng sông tiếng sóng vỗ bờ, tiếng đàn kìm man mác buồn trên sông. Ôi đóa hoa tím trời liêu xiêu, dòng sông nước chảy liêu xiêu, anh thấy em nhỏ xíu, nhỏ xíu anh thương. Ôi những đêm ngắm sông nhớ em buồn muốn khóc, mình anh ca điều lý quá câu. Khoan khoan hơi hò khoan, mắt sáng em hơn cả vầng trăng, rồi mai đây ta trở về nguồn, chờ yêu thương về qua bên sông, chờ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bên nghỉ ngơi, thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Bằng lòng đi em, bằng lòng, bằng lòng theo anh, bằng lòng, bằng lòng đi em, bằng lòng, bằng lòng theo anh, bằng lòng đi người yêu nhỏ bé. Khúc dân ca bắt đầu em tới, ngàn trùng xa dù nắng dù gió vẫn không phải điều lý quá câu, vẫn không phải điều lý. Xa cuộc đời cơ cầu, gái trai biết làm tròn lời thề khi ban đầu. Đêm hôm qua gió lay lá cành, chờ cành đẹp trắng thay, theo dư âm tiếng du quyến tròn trừng buộc vào môi duyên mai. Thương cho nhau nắng mưa cây cày ngoài ruộng đồng nông sâu, sớm hôm tươi trồng nào quản đời dãi dầu, vững tin có ngày mình được nhìn lúa thơm vàng. Ai thiếu tình quê lòng hằng mơ ước cùng trắng gió hiền, đây chính là nơi người tìm trắng lên gió đưa thay lời một lá thư duyên, câu hò lại ấm vui thêm. Nhọc nhằn lại thấy say thêm, dân vui đón mùa về chào duyên lại. Em